Chào mừng các bạn đến với channel SVN Sentai. Video hôm nay, hãy cùng mình tìm hiểu về tổng hợp toàn bộ các thiết bị biến thân tính từ series thứ 41 Uchu Sentai Kill Ranger đến series thứ 43 Kishiru Sentai Rush Soldier. Nào chúng ta cùng bắt đầu. Đầu tiên là series Uchu Sentai Kill Ranger gồm có 4 thiết bị biến thân. Thiết bị biến thân thứ nhất là Caesar Blaster. Thiết bị này được sử dụng theo dạng vũ khí biến đổi, thuộc sở hữu của chiến binh đầu tiên trong nhóm. Caesar Blaster có tổng cộng 5 chế độ. Chế độ thứ nhất là Transformation, dùng để biến đổi. Caesar Blaster cần một vật để tràn vào mới có thể kích hoạt, đó là Kyutema. Vật này được chia làm hai loại. Loại thứ nhất là Kyutema Change, giúp chiến binh trở thành Kill Ranger. Và loại thứ hai là Skill Kyutema, cho phép người dùng sử dụng các chiêu thức. Và có rất nhiều phiên bản Kyutema khác nhau mang sức mạnh riêng biệt. Kyutema thường được các chiến binh đặt ở hộp khóa thắt lưng. Nó được coi là một thiết bị phụ trợ không thể thiếu trong các trận chiến. Kyutema cũng có thể kết hợp cùng rất nhiều các thiết bị phụ trợ khác để có thể tạo thành các đòn tấn công đặc biệt. Tiếp đến là chế độ thứ hai là Special Attack, dùng để thi triển các đòn tấn công đặc biệt. Chế độ thứ ba là Summoning, dùng để triệu tập các Mecha Voyager. Chế độ thứ tư là Combination, dùng để kết hợp các Mecha Voyager. Chế độ thứ năm là Finishing Strike, dùng để thi triển đòn kết liễu mục tiêu. Mỗi chiến binh đều có một đòn kết liễu khác nhau, tùy thuộc vào Kyutema họ sử dụng. Và nó có thể được sử dụng để làm bộ đàm liên lạc giữa các thành viên trong nhóm. Dựa vào các Kyutema đặc biệt, Caesar Blaster có thể kích hoạt chế độ Power Up dành cho các chiến binh. Ngoài ra, cách sử dụng tay cầm của Caesar Blaster rất giống với thiết bị Gabri Changer của chiến binh Kyryugon trong series Juden Sentai Kyryuger. Thiết bị biến thân thứ hai là Firing Transformation Gun Crusader. Thiết bị này được sử dụng theo dạng vũ khí biến đổi, thuộc sở hữu của riêng chiến binh thứ 10, Real Commander. Nó được tạo ra và phát triển bởi chính chiến binh thứ 10. Gun Crusader có đầy đủ các chức năng tương tự như Caesar Blaster. Nó cũng sử dụng và khai thác sức mạnh của các Kyutema. Ban đầu nó là một phiên bản không hoàn chỉnh và bị giới hạn thời gian khi biến đổi. Mãi đến sau này, thiết bị mới được hoàn thành và giới hạn đó mới được phá bỏ. Ngoài ra, Gun Crusader có hai chế độ. Chế độ thứ nhất là ở trạng thái cơ bản của thiết bị, được gọi là Start Mode, đóng vai trò làm vũ khí tấn công ở tầm gần. Chế độ thứ hai là Rifle Mode, có hình dạng giống như một khẩu súng trường, đóng vai trò làm vũ khí tấn công ở tầm xa. Thiết bị biến thân thứ ba là Transformation Rotating Sword, Ho-Oh Blade and Shield. Thiết bị này được sử dụng theo dạng vũ khí biến đổi, thuộc sở hữu của riêng chiến binh thứ 12, Ho-Oh Soldier. Ho-Oh Blade and Shield gồm hai phần là Ho-Oh Blade và Ho-Oh Shield. Cách thức hoạt động và các chức năng thì luôn bắt đầu với việc rút thanh kiếm ra khỏi khiên và ngược lại. Giống như Caesar Blaster, Ho-Oh Blade and Shield cũng sử dụng và khai thác sức mạnh của các Kyutema. Thiết bị biến thân thứ tư là Dark Caesar Blaster. Đây là một phiên bản màu tím của Caesar Blaster, thuộc sở hữu của riêng chiến binh thứ 6 phiên bản Evil là Hibitsuka Medal. Thiết bị này hỗ trợ cho chiến binh có thể toàn quyền sử dụng Kyutema Dark cũng như Black Hole Kyutema. Đây là vật mang tính chất đối lập với các Kyutema thông thường. Về cơ bản, Dark Caesar Blaster chỉ là một phiên bản đổi màu và được sửa một chút so với phiên bản gốc. Tiếp theo là series Kaito Sentai Lupin Ranger và Keisetsu Sentai Path Ranger, gồm có hai thiết bị biến thân. Thiết bị biến thân thứ nhất là Double Transformation Gun VS Changer. Thiết bị này được sử dụng theo dạng vũ khí biến đổi, thuộc sở hữu của hai chiến đội là Lupin Ranger và Path Ranger. Để biến đổi, VS Changer cần một vật để tràn vào mới có thể kích hoạt, đó là VS Vehicle. Đây là những mecha dạng thu nhỏ. Các VS Vehicle có 4 loại là Dial Fighter, Trigger Machine, Exchange và Tracker. Mỗi loại đều có các chức năng riêng và tác dụng khác nhau. Để có thể biến thân thành Lupin Ranger, các chiến binh sẽ sử dụng loại Dial Fighter. Còn khi sử dụng loại Trigger Machine, các chiến binh sẽ trở thành Path Ranger. Và loại VS Vehicle quan trọng nhất đó chính là Tracker. Chúng lớn hơn và mạnh hơn hầu hết các VS Vehicle khác. Và chúng có thể kết hợp cùng VS Changer để kích hoạt chế độ dung hợp cho các chiến binh. Thiết bị cũng có thể kết hợp cùng rất nhiều các VS Vehicle phụ trợ khác để có thể tạo thành các đòn tấn công đặc biệt. Khi triệu tập Mecha, VS Changer sẽ là thiết bị giúp các VS Vehicle biến đổi từ dạng nhỏ trở thành dạng khổng lồ. Trong bộ lái Mecha, thiết bị cũng được sử dụng để làm thiết bị điều khiển. Dựa vào các Tracker đặc biệt, VS Changer có thể kích hoạt chế độ Power Up dành cho các chiến binh. Ngoài ra, khi biến đổi, VS Changer còn có thể xác minh giới tính của người sử dụng. Nếu là nữ thì sẽ được trang bị váy, còn nếu giới tính của người dùng bị thay đổi sau khi chuyển đổi thì hình dạng của họ cũng sẽ được thay đổi tương ứng. Thiết bị biến thân thứ hai là Exchanger. Thiết bị này được sử dụng theo dạng vũ khí biến đổi, thuộc sở hữu của riêng chiến binh Lupin X cũng như Patron X. Exchanger là sự kết hợp của hai mecha dạng thu nhỏ là Exchange Silver và Exchange Gold. Khả năng biến đổi của Exchanger khá đặc biệt. Chiến binh có thể tùy ý biến đổi thành Patron X nhờ vào Exchange Gold, hoặc chiến binh có thể trở thành Lupin X nhờ vào Exchange Silver. Không giống như VS Changer, Exchanger không thể triệu tập một mecha bất kỳ. Nó chỉ có thể triệu tập được hai mecha là Exchange Gold và Exchange Silver. Do vậy, hai loại Exchange phụ là Exchange Fire và Exchange Thunder thường được triệu tập thông qua thiết bị VS Changer.
Ngoài ra, Exchanger cũng được tích hợp thêm chức năng sửa chữa, hàn gắn, cung cấp năng lượng cho các VS Vehicle bị hư hỏng. Đây cũng là vũ khí biến đổi đầu tiên có thể trở thành dạng mecha trong thế giới của Super Sentai. Tiếp theo là series Kisiryu Sentai Ryusoulger, gồm có 6 thiết bị biến thân. Thiết bị biến thân thứ nhất là Transformation Brave Ryusoulger. Thiết bị này thuộc sở hữu của 5 chiến binh đầu tiên trong nhóm. Ryusoulger có phần khá giống so với thiết bị Dino Brace của series Bakuryu Sentai Aba Ranger. Để biến đổi, Ryusoulger cần một vật để tràn vào mới có thể kích hoạt. Đó là Ryusou. Có rất nhiều các loại Ryusou khác nhau mang chức năng và sức mạnh riêng biệt. Vật này được tạo ra bởi các Kisiryu. Mỗi Kisiryu đều có một Ryusou tương ứng, chỉ có các thành viên được chọn mới được các Kisiryu giao phó vật này. Ryusou thường được các chiến binh đặt ở hộp khóa thắt lưng, nó được coi là một thiết bị phụ trợ không thể thiếu trong các trận chiến. Mỗi khi có sự xuất hiện của các tên quái vật Minosaur, Ryusoulger sẽ phát ra một âm thanh để báo hiệu cho các chiến binh. Trên mặt thiết bị được tích hợp một nút ấn màu đỏ, giúp chiến binh có thể tự động triệu tập cho các mecha là Kisiryu, và nó có thể được sử dụng để làm bộ đàm liên lạc giữa các thành viên trong nhóm. Thiết bị biến thân thứ hai là Ryushouken. Thiết bị này được sử dụng theo dạng vũ khí biến đổi. Nó được sử dụng như một công cụ kích hoạt chế độ Power Up dành cho 5 chiến binh đầu tiên. Khi một Ryusou phụ trợ được tràn vào Ryushouken, các chiến binh có thể triệu hồi một bộ giáp và giúp họ tăng sức mạnh dựa trên các Ryusou tương ứng. Nhờ vậy, Ryushouken mới có thể thi triển các đòn tấn công đặc biệt hoặc đòn kết liễu mục tiêu. Dựa vào các Ryusou đặc biệt, Ryushouken có thể kích hoạt chế độ Power Up dành cho các chiến binh. Trong buồng lái mecha, Ryushouken còn được sử dụng để làm thiết bị điều khiển. Thiết bị biến thân thứ ba là Transformation Gun Moser Changer. Thiết bị này được sử dụng theo dạng vũ khí biến đổi, thuộc sở hữu của riêng chiến binh thứ 6, Ryushogun. Moser Changer có hình dạng giống như một khẩu súng máy, đóng vai trò làm vũ khí tấn công ở tầm xa. Thiết bị này cũng được sử dụng và khai thác sức mạnh của các Ryusou. Moser Changer đặc biệt ở chỗ, nó được tích hợp sẵn chế độ Power Up dành cho chiến binh sử dụng bởi các Ryusou mà không cần dùng tới một thiết bị khác như Ryushouken. Moser Changer còn có thể kết hợp cùng vũ khí Moser Blade để tạo thành Moser Breaker. Ở chế độ kết hợp, thiết bị này cho phép chiến binh có thể thực hiện các đòn kết liễu mục tiêu. Ngoài ra, thiết kế của Moser Changer khá giống so với thiết bị Trans Steam Gun và Nebula Steam Gun của tựa phim Kamen Rider Build. Thiết bị biến thân thứ tư là Gaisouken. Đây là một biến thể khác của Ryushouken. Thiết bị này thuộc sở hữu của riêng chiến binh thứ 7, Gaisou. Trước khi bộ giáp Gaisou được thanh lọc khỏi sự ẩn thù của chính nó, chiến binh mới có thể sử dụng Gaisouken để có thể biến thân trở thành Gaisou. Cơ chế hoạt động và toàn bộ các chức năng của Gaisouken đều tương tự như Ryushouken, chỉ khác đôi chút về ngoại hình. Thiết bị biến thân thứ 5 là Mark Ryusoulger. Thiết bị này có hình dạng như một vũ khí móng vuốt cầm tay, được sử dụng như một công cụ hỗ trợ Power Up dành cho riêng chiến binh Ryusou Red. Mark Ryusoulger được tạo ra bởi bộ giáp Gaisou và Mark Ryusou được tạo ra bởi cơ thể của Nada khi anh ta qua đời. Để có thể kích hoạt chế độ Power Up, Mark Ryusou sẽ được tràn vào Mark Ryusoulger. Nút vàng duy nhất trên mặt thiết bị có hai chế độ. Chế độ thứ nhất được tích hợp khả năng kích hoạt biến thân. Bộ giáp sau khi Ryusou Red được trang bị khá giống so với bộ giáp Gaisou. Chế độ thứ hai dùng để giải phóng năng lượng đến từ bộ giáp Gaisou, giúp chiến binh có thể thi triển vào đòn kết liễu mục tiêu. Không giống như các vũ khí khác của Ryusoulger, Mark Ryusoulger có thể chứa 2 Ryusou cùng một lúc và nó không sử dụng sức mạnh đến từ các Kisiryu. Ngoài ra, thiết kế của Mark Ryusoulger tương tự thiết bị Super Geki Claw của series Yuken Sentai Geki Ranger. Thiết bị biến thân thứ 6 là Ryusoulcaliber. Thiết bị này cũng là một biến thể khác của Ryushouken. Nó có đầy đủ các chức năng tương tự, được sử dụng như một công cụ hỗ trợ Power Up dành cho các chiến binh. Ryusoulcaliber được tạo ra bởi tổ tiên của bộ tộc loài người Ryusou. Nó được coi là thanh kiếm mạnh nhất của bộ tộc này. Khi sử dụng, nó sẽ giải phóng sức mạnh của các Kisiryu tới cực hạn và giúp chiến binh nhận được một bộ giáp. Vậy là trên đây, mình đã tổng hợp xong toàn bộ các thiết bị biến thân tính từ series từ 41 Kyuranger cho đến series từ 43 Ryusoulger. Và nếu thấy video hữu ích thì đừng quên nhấn đăng ký kênh và nhấn vào nút chuông để không bỏ lỡ những video tiếp theo của mình. Chào và hẹn gặp lại các bạn.